Hi there. Okay, now I will make a video to help you how to speak about the way to make a menu. Bây giờ thì cô sẽ làm video để hướng dẫn các bạn nói về giới thiệu cách để chúng ta làm một cái menu như thế nào nhé. Okay, and now let's get started. Listen carefully. Bây giờ các bạn hãy nghe nhé. Hello, my name is Nguyễn Thị Mỹ Hà, and today I will tell you how to make a menu. There are 3 steps. Step 1, draw the food. Step 2, color the food. Step 3, write the names of the food. And that's all. Thank you for your listening. Let's try to make a menu. Good luck. Ok. Đấy, đó là một số cấu trúc mà cô gợi ý cho các bạn để các bạn có thể dựa vào cái bài nói đó của cô và bạn nói. Hoặc là chúng ta sử dụng những cấu trúc khác cũng được. Ok. Các bạn vận dụng cái khả năng nói của mình nhá. Các bạn nhớ làm bài tập về nhà nhé. Okay, now let's say goodbye.